Ây dồi, đây nó như một cái ao.
ไม่เจอยุงก็ ไม่ถ่าย
cái ngang này thôi. Chèn cái đá nhỏ ở dưới cái gốc để cái đấy mới chắc được.
Anh ơi, nay được con cá to lắm. Thế à? To lắm. Đi xong chưa? Xong. Xuống bỏ nhau đi mổ cá nướng ăn. Chắc hôm nay to thật.
bên kia, đặt bên kia. Bên này hình như là chắc không ấy mấy. Đây đây. Déo. Nóng. Cái đầu chán rồi. Đó.